hậu Thùy Tiên gây chú ý trong tháng liên quan đến tin Quang Linh. Sức hút của Hoa hậu Thùy Tiên chưa từng có dấu hiệu thuyên giảm. Năm 2021, Thùy Tiên mang về niềm tự hào cho nhan sắc Việt khi là đại diện đầu tiên đăng quang Hoa hậu Hòa bình quốc tế. Trải qua 3 năm sau khi đạt danh hiệu, Hoa hậu Thùy Tiên chăm chỉ hoạt động nghệ thuật và tích cực các hoạt động từ thiện. Tối ngày 26 tháng 6, trên Facebook, Hoa hậu Thùy Tiên thông báo tin vui. Sau đó, nàng hậu đứng ở vị trí thứ trong top 10 influencers, người có tầm ảnh hưởng trên mạng xã hội, ghi nhận tương tác nhiều nhất trong tháng 5. Đây cũng là lần thứ 3 Hoa hậu Thùy Tiên có mặt trong bảng xếp hạng này. Theo đánh giá, nàng hậu nhận về nhiều tương tác tích cực từ Sevidu nên đồng thời các hoạt động ý nghĩa cùng tin Quang Linh Vlog. Ngay sau khi chia sẻ, người hâm mộ đã gửi lời chúc mừng đến Hoa hậu Thùy Tiên. Vào tháng 5 năm 2024, Hoa hậu Thùy Tiên có dịp hội ngộ tin Quang Linh Vlog tại thành phố Hồ Chí Minh sau 2 năm kể từ chuyến thiện nguyện ở Angola. Vì quá đẹp rồi, nhiều người hâm mộ đã tích cực đẩy quyền cho Quang Linh Vlog và Hoa hậu Thùy Tiên. Dù người trong cuộc đã nhiều lần lên tiếng phủ nhận, song netizen vẫn tích cực trao quyền. Nói về mối quan hệ với Quang Linh Vlog, Hoa hậu Thùy Tiên cho biết, anh Quang Linh cũng như các thành viên khác của Tin Việt, Phi đều là người anh mà Tiên rất quý khi cùng mang lý tưởng, yêu thương, giúp đỡ mọi người. Đặc biệt khi tất cả mọi người đã làm việc cùng nhau trước đó, Tiên và Tin Việt khi phần nào đã có sự ăn ý và hiểu nhau. Hy vọng với điều đó, mình và Tin Việt thì sẽ đồng hành cùng nhau nhiều hơn nữa để có càng nhiều dự án cộng đồng được thực hiện. Đen kéo thuyền trên sa mạc cùng người bạn đặc biệt. Tối ngày 25 tháng 6, Đen đã trình làng sản phẩm âm nhạc mới mang tên Friendship. Đúng như tên ca khúc, MV có sự góp mặt của dàn đồng ca đã tạo nên một bản hòa ca du dương tràn đầy năng lượng tích cực về tình bạn. Đặc biệt, Friendship vẫn thể hiện đúng chất riêng của Đen khi có hình ảnh độc đáo xuyên suốt MV, một người đàn ông kéo thuyền đi giữa đồi cát mênh mông. Trong Friendship, câu chuyện về tình bạn được Đen đem vào nhiều màu sắc. Nếu verse 1 của ca khúc nhắc về giá trị của tình bạn và sự đồng hành quý giá từ những người bạn trong đời, thì verse 2 lại tựa như lời nhắn nhủ của Đen gửi tới những người bạn, người anh em của mình. Ca khúc hứa hẹn tạo đồng cảm với nhiều người qua phần lyric đậm chất tự sự và chân thành, gợi nhắc tới kỷ niệm giản dị bên bạn bè. Ai cũng cần có những người bạn cùng cười cùng khóc hay là cùng ngồi thu lưu, ai cũng cần có những người bạn để mà đưa tay kéo nhau trong cơn gục ngã. Cảm hứng sáng tác cho sản phẩm mới được Đen lấy từ chính hành trình âm nhạc, khi nam nghệ sĩ cảm thấy mình nhận được sự giúp đỡ từ rất nhiều người bạn xung quanh trong quá trình làm nghề. Friendship mở đầu bằng hình ảnh Đen một mình giữa đồi cát rộng lớn. Sau đó, MV có sự đan xen hình ảnh từng thành viên trong ban nhạc đứng ở nhiều bối cảnh đồi cát, kết hợp với hình ảnh cô gái múa thuyền chuyển dưới hồ nước trong xanh nhằm ẩn dụ cho một tâm hồn tự do, khát khao kết nối với mọi người. Đạo diễn Vĩnh Duy cùng các cộng sự cũng khéo léo lồng ghép nhiều thông điệp qua loạt hình ảnh và góc quay sáng tạo. Ví dụ ở cảnh quay nhân vật nam chính tìm thấy chiếc thuyền và hồ thủy tinh với chú cá nhỏ có thể tượng trưng cho việc tìm thấy hy vọng và ý nghĩa trong cuộc sống. Ngay cả khi mọi thứ dường như vô vọng, trên hành trình của mình, anh gặp gỡ những người bạn trên đồi cát để cùng nhau đẩy thuyền xuống nước, biểu hiện sức mạnh của tình bạn, sự kết nối và đoàn kết. Hình ảnh con cá nhỏ trong hồ thủy tinh được anh nâng niu và bảo vệ suốt hành trình có thể tượng trưng cho trách nhiệm bảo vệ những điều mong manh, quý giá trong cuộc sống, cũng như sự quan tâm từ những thứ nhỏ nhất. Và việc đẩy chiếc thuyền về phía nguồn nước có thể tượng trưng cho hành trình tìm kiếm tự do và mục tiêu lớn hơn trong cuộc sống. Đồi cát có thể đại diện cho những khó khăn, thử thách mà chúng ta phải vượt qua để đạt được điều mình mong muốn. MV cũng gây chú ý khi có sự xuất hiện của hai tác phẩm văn học kinh điển một thời như Không, Gia đình, tác giả Hector Malot qua câu giác như Rini cùng với Mattia, cùng lao vào đời và cùng chu du. Đen đã diễn tả một tình bạn tuyệt đẹp trong đời khi mượn hình ảnh chú bé Remy và người bạn Mattia luôn giúp đỡ nhau để vượt qua bao khó khăn. Ở một câu sắc khác không muốn làm Don Quixote phải lao vào đời đơn thương độc mã, Đen lấy hình ảnh cô độc của chàng quý tộc nghèo Don Quixote trong cuốn tiểu thuyết Don Quixote, nhà quý tộc tài ba xứ Mancha, tác giả Miguel de Cervantes Saavedra để nói về một hành trình khó khăn khi vắng bóng những người đồng hành đáng tin cậy. Cuối cùng, câu chuyện cũng nhấn mạnh vào niềm tin và sự kiên nhẫn. Nhân vật chính và những người bạn của anh không từ bỏ dù hành trình đầy gian nan. Họ tin rằng dù có khó khăn đến đâu vẫn có thể tìm thấy nguồn nước nếu kiên trì và không bỏ cuộc. Từng hình ảnh trong MV đã gửi gắm ý nghĩa về sự hy vọng, tình bạn, trách nhiệm, niềm tin và sự kiên nhẫn, qua đó tìm thấy ý nghĩa và mục tiêu trong cuộc sống, cũng như không ngừng nỗ lực để cùng nhau vượt qua những khó khăn, thử thách. Với những hình ảnh ẩn dụ độc đáo và thông điệp ý nghĩa, MV Friendship hiện đang nhận về gần 1 triệu lượt xem và hàng nghìn bình luận trên kênh YouTube cá nhân của Đen. Hứa hẹn sẽ là sản phẩm âm nhạc tiếp theo phá vỡ những kỷ lục của nam nghệ sĩ trước đó.